vững tâm đời chờ. Mong tin vui bất ngờ, lòng trời thương ba. Cậu tỷ nếu không đại dương mà không biết nhốt mà. Hồi qua gào thét hơi thiên công thấu cho lòng son, hy sinh vì dân tôi buồn đau hơn. Hồi vương già nén sầu, nghe gian sang trên đầu, nhìn xem chúng ta chinh tù mà bình ngày sao tra qua. Lời khuyên nên cấm ngôn, hằng kia ta lắm chôn, mong cố hương quay về vẹn bề nghĩa nhân nào nại chuyện nếm thân
thiên linh tha thoát kiếp nô dân. Hồi cố thổ trọn đời làm tiểu quốc, giữ hòa khí và cho ba năm cống lễ, kết tình thâm hai nước anh em. Truyền khu xa tuấn mã sẵn sàng, đưa tội chúa Diệt Vương rời Ngô quốc. Ngô hoàng giảng giảng tuế, không thể được. Chuyện ném phân kia chỉ là quỷ kế, như người xưa lưu để giữ châm môn. Hổ muốn nhảy xa, hổ bị cẩn thận thâu mình, tha cho kẻ người sẽ rước vào tai họa. Theo tôi nghĩ, nếu câu tiếng bài mưu nuôi hy vọng, chiếm lòng vua thiếu gì chuyện cuối lầu. Tướng quốc nói thương vua mà không dám nếm phân vua. Câu tiễn là bại dương, không nài xu quế, nếm phân trị bệnh lành. Thử hỏi, giữa câu tiễn và tướng quốc ai có dạ chân thành? Thôi, tướng quốc ơi, xin ngài đừng nói nữa. Bà Hỷ, ngươi hưởng lộc chúa mà không tròn ơn với chúa, xem kẻ thù là đuổi tộc Trung gia. Ngươi đã chó mặt vì Trung đỉnh xa qua, ta nhất quyết không tha câu tiễn. Không có quyền gì, quyền tướng quốc dạy công hạng mã, giữ sang Hà An định toàn dân. Thả con tin sẽ nghiêng ngửa các lưng, truyền quân sĩ chiến đầu câu tiễn. Ngài là tướng quốc tìm quân binh mà sai khiến, còn lệnh của ngài không qua khỏi chiếu của vua truyền. Chiếu vua? Được, ta sẽ vào tận chốn điện tiền, hỏi rõ lại phù sai cho biết. Vô ích. Vô ích. Ngài hãy xem đây là thượng phương bảo kiếm, định ban hành, chém trước tâu sau. Thượng phương bảo kiếm. Quân sĩ, đưa tôi chúa Diệt Vương rời Ngô quốc. Rộng ràng bao hân hoan không những dương ưu phiền, nụ cười trên môi tươi thắm mặn mà, để cô thôn chữ la yên lành. Chiều nhạc vàng trên sông lờ lững em trôi, nghe đâu đây thoáng đưa mùi hương qua rừng. Chị em ơi, với nhắn nhắn mặn xinh như én xuân gọi đàn, mặc sang người tươi như hoa luôn tiếp ta yêu đời. Bờ sông mơ với lúa đào, bờ sông mơ với lúa đào. Im ngay, im ngay tiếng ca, cợt đùa lời la thêm phiền. Thấu chẳng nỗi đau dòng quốc của ngàn vạn quân, thề lương xá thân biên thủy đánh hồn. Phần hồng quân thoa, dáng qua đẹp mình tuy không sánh ngàn giới đang rầu mài, cũng phải xót thương non nữ. Lý nào quân tâm trong chơi hát ca.